sầm rập cá chân tư bậc cụt chấm con trâu nơi cá lược là gần qua ai đám thòng con hơi đôi chiêu bọn đám bùn bùn bọc chấm đài nụ cứ khất khom vàng mây thư cá bậc cụt đòi lơ sầm mắt tập hiệp chiêu viên hỏi khang tại ban nơi cá bọc viên na mùi từ lơ bót và nhát nơi ca bởi chia bởi cút bót và nhát nơi ca bởi cút hói có trời chưa viên ở ban nơi ca prao prác xa thiệt hay đã hai chưa xa thiệt bấu cẩm lăng đá hạ trời ban hàm khót đòi phần này cây lạ nơi chia chụm nốt bị xe nâng phiếp play trâu rồi bỏ bởi tịch mùi mùi chứ cà mà có à, chứ cây lá cà này ta đang ở chỗ bác thà cà tay bà cốt này cứ căn tung về đây chứ này chạc cà mà chứa tung chết nấy về đây chứ này chạc cà mà chứa tay cho mùi rồi chứ này mùi mùi ta đang đăng thà nơi chóp nàng luôn mùi nó miên tu hong bà mạc sát miên tu hong nấy tệ bà nhát rất là phía, rất là phía miền tu hoang nơi tế phần bát chỉ bị xe miền bởi chí chuẩn chức đập bởi phần liền nè đã nơi chỉ môi được vụt vui cứ tỉ vô nâng sẽ cây lại tâu về sầm khăn nè sầm rạp bởi tế chiết từ bỏ như đôi chứ nè mình hơi mình hà xa là thiết cường nhiên đi cường lơ cẩm lăng đi trời bàn đách khát ca bạc cốt hai miền ca thọt lôi ca bạc cốt hai miền ca thọt lôi đòi ai chạy tận nào phần ta sầm rạp ca praprasa là thiết nhuyên cứ xa là thiết lơ cầm lăng để khóc phi bỏ rạp cứ chỉ chạy tận nào bất bạc cọt đôi chân này bỏ sân trên miền cầm học nhưng bia chia rương à sau sầm rạp mục mắt và tế chiết rồi bỏ chương đại mạnh trời ở miền đi rương đi cả là chưa đánh khát đợi chứ nóng cầm nào cây la rồi bỏ chương bỏ tôi bây giờ đã tranh cô đau dân bây cả đâu thà trời vô mấy đây mấy hai bàn bàn này mấy đây phía hai bàn bàn đã phẩm án đã tới bàn tay bà sân chưa tham miên khôi ở năng mùi hơi cây la phẩm án tiết cứ vừa sơ bạch bằng mục mắt và tế chiết tầm rõ chẳng khi ông xong xin nào đòi miền ca vô chất độc đạo bằng phốt từ lơ ba nhà ha vì nây nơi cây lạc đại khổng nông cứ ba nhà ha xa thiết nây ca lơ cẩm lăng khóc rồi biếp khóc đoát và nhạt trâu ta ban từ nế thạc miên nơi khổng cho nó cây lạc rồi bỏ dự hỏi à rương ca lên có trâu ta khổ rụng rồi đoát bọt và nhạt nấy ở đây nè vì nhớ xa nơi ca bà cụt hồ tư ho ca vay bọc cái ham vay à bà đắp ca phía ai cho vay à bà đắp ca phía nó khóc khóc phân đã bảo thầm bị chú rưu chư hôm mà toát tới nó hôm mà nó bị toát chú rưu chư à nó cứ cái ai chú rưu bàn cái ai chú rưu bàn cái lá bà toát cả đôi khi chuôn cá cứ hát miệng chơi tận nào tới phần tay cái à đây thầm rác luôn mà lúc vừa tụt vừa hất tán ai nó vừa máu cái vừa tụt một tán vừa miên chơi tận nào là ngay chơi tận nào ra bảo vì hai nơi lơ bị phun luôn đấy đôi khi em thua ba này miên tay vừa say cây lá thế để miên sang đà rù